nhé. Hôm vừa rồi là ngày 11 tháng 11, siêu sale của Shopee và Lazada. Mình cũng dựa được một ít tiền để đặt được một số món hàng, và hôm nay đã có món đầu tiên về thật là nhanh, chỉ trong vòng 1 ngày rưỡi đã về. Thì món hàng hôm nay là những món hàng mình khá là háo hức và cũng gọi là khá tiền. Đó, thì các bạn biết đây là bàn phím của mình. Đây là bàn phím mà mình đang sử dụng của bạn mình cho, của hãng Daewoo này. Con bàn phím này thì nói chung thấy cũng được. Đây anh em nhìn thấy của nó cũng là bàn phím giả cơ thôi, nó không phải bàn phím cơ. Bàn phím này mình vẫn đang hoạt động bình thường nhé, cũng có đổi màu các thứ nhé. Đây là món hàng của chúng ta. Shop này bán hàng khá là ok, đóng dấu là đã quay video bán hàng. Thì mình cũng có video mở hàng. Mình đặt loại red này, loại đỏ này, tức là loại âm thanh êm nhất đấy. Cũng là bàn phím cơ gaming Daewoo. Đây là con bàn cũng chắc là quốc dân này, DK87 hay gọi là EK87. Cái này thì mình mua với giá sale rồi 454.700, tức là 455.000. Nếu mà có điều kiện thì chắc là mình sẽ mua những loại đắt tiền hơn, nhưng mà hiện giờ là điều kiện chưa cho phép, nên là mình sẽ thử trải nghiệm con này. Nếu con này dùng thời gian là không ưng hoặc là mình nghiện bàn phím quá thì mình sẽ chuyển đến con khác và lại có clip cho anh em xem. Và bây giờ mình sẽ khui món hàng ra nhé. Hàng dễ vỡ này. Đấy, số đóng hàng khá là ok. Trước mắt này mình thích cái này và khá là nặng nhé, khá nặng tay. Một con bàn phím này khá nặng tay, mình cũng nghĩ là con bàn phím này cũ của mình rất là nhẹ. Được thôi, không làm hàng. Đây sẽ giúp mình mở món hàng này. Tiến hành nhé. Đây nó có tặng một cái để xem là gấp keycap này. Đây là nhân vật chính của chúng ta. Dây này vẫn là dây USB cáp, nhưng có logo của Daewoo này, nhưng không có bọc mạ nhé, vẫn là USB trắng thôi. EK87 mã mới, chỉ có một nấc này, chỉ có một nấc thôi. Mình nhận bên khá là chắc chắn anh em ạ, nặng phết. Lần đầu tiên mua bàn phím cơ. Anh em cùng nghe tiếng gọi là tiếng keycap nhé, tiếng switch trước nhé. Phím cách này hơi sida rồi anh em ạ. Anh em nghe này, nó không chắc này. Cái này chắc mình phải tìm hiểu Google hoặc là YouTube để mà mình sửa lại thôi. Thì con này mình cảm nhận là nó bên này hơi lệch. Đấy, anh em thấy khác. Nhưng mình không nghĩ là tiếng nó lại vẫn như thế này. Đây nhá, mình lôi vào cái cũ của nhà này. Anh em nghe hai cái tiếng nhé. Tiếng mình thấy cảm giác bình thường thôi. Loại đỏ Red Switch màu đen. À đúng rồi, mình thấy là các bạn ấy hay review là sẽ gấp một con keycap này đi để nhìn xem cái switch ở dưới là gì.
Mình sẽ góc thử nhé, chứ mình chẳng biết góc nha. Cũng góc được nhau, dễ phết, bọc con nào luôn. Theo như mình cảm nhận thì cái phông chữ này nó số nữa phông chữ này anh em ạ. Tại vì chơi mình chẳng biết là nhựa gì, thấy anh em gọi là double swap đúng thép này anh em, đúng thép rồi biết. Bây giờ mình sẽ lắp vào máy và trải nghiệm hai con phím cũ và phím mới này nhé, anh em cùng xem nhé. Chất liệu thì cũng bằng nhựa thôi anh em ạ, mình nhựa khá là cứng đấy. Mình sẽ thử vào gõ văn bản anh em xem nhé, xem test tiếng như là từ tiếng con bàn phím cũ mình. Còn bây giờ mình sẽ thử test con bàn phím dưới nhé. Cái phím cách này khá xì đa anh em ạ. Cái phím cách này nghe nó chả giống Zit Switch gì, nó nghe như kiểu tiếng blue ấy. Phím enter rồi đấy. Đây. Khá hẳn nhau đi. Phím bắt này cũng thế, shift cũng thế này. Nghe những cái phím nào nó thanh dài nó sẽ bị xì đa anh em. Đấy. Tab này, tab lock này không sao, dấu huyền này không sao, enter shift này là bị phím cách. Xịt mất 2, 4, 5, 6, xịt mất 6 nữa anh em. Về chất lượng sản phẩm thì mình thấy là nó vẫn chưa chắc chắn anh em ạ. Vẫn còn lỏng lẻo ở các nút này, lủng lẳng này. Và cái phông chữ này mình không thích, phông chữ này trông nó đơn điệu quá này, lủng lẳng này. Khá chán. Còn con phím cách này, quan trọng của phím cách của bàn phím cơ thì mình thấy nếu mà ấn đậm ép này cho giảm tiếng đi, cho nó ấn ở giữa này quá chán, vẫn hơi trơn nên mà để trên cả cái bát chuột mà vẫn hơi trơn. Mình thử để chống này lên vẫn hơi trôi. Bây giờ mình sẽ thử chuyển đổi sang màu nhào nhá. Đây sang phím ký tự đấy, loại 1, loại 2, loại 3, loại 4, loại 5 này, 6, 7, 8 này, 9, 10 đến 12 này. Đây mình sẽ thử. Mình vừa đã test xong cho anh em xem âm thanh của nó ấy. Thì thật sự là có điểm chê thì nó là nút cách này. Đây không phải nút cách của Z Switch anh em ạ, nó là tiếng cách xì đa như bàn phím thường, và phím shift nữa này. Đấy. Và bàn phím enter nghe xì đa quá anh em ạ. Nút xóa thì cũng thế này, và những nút bên trong này thì bình thường. Hơi tiếc một tí là bị mất mấy nút, thì mình không biết là mình có khắc phục được không. Mình sẽ lại tìm hiểu trên mạng để
nếu khắc phục được thì mình sẽ làm clip ra cho anh em xem nhé. Mình không phải dân chuyên nghiệp nhé, đây là mình mới lần đầu tiên trải nghiệm bàn phím cơ và thấy khá là, nói chung là nó hơn hẳn cái bàn phím cũ của mình, nhưng mà để về thấy trải nghiệm thoải mái thì không thấy, chỉ có một chút của âm thanh này thôi, âm thanh của các chữ thôi. Nếu mà được chọn lại mà có điều kiện hơn ấy, thì mình sẽ mua lại lên đến 700.000 hoặc là 750 800, hoặc là lên hẳn 1 triệu 1,2 triệu. Như những cái review khác mà khá là ok. Cái loại này thì thấy bảo là quốc dân nhưng mà mình thấy là không ok lắm. Còn nếu mà các bạn học sinh sinh viên mà không có điều kiện ấy thì mua bàn phím cũng được, nó cũng khá là ok và nó cũng cho mình biết là trải nghiệm đầu đời là chơi cơ ở nhà. Tiếng Let Switch nó còn như thế này thì mình cũng không biết là tiếng Blue Switch thì nó còn như nào nữa, nhưng mà nói chung là phù hợp với giá tiền của học sinh sinh viên nhé. Còn các bạn có điều kiện thì không nên mua FK87 nhé, không huyền thoại đâu nhá. Cảm ơn anh em đã xem. Nếu mà còn nhiều review nữa thì anh em chờ đợi nhé.